nào thật cái nào giả. Hai em làm kênh này lâu chưa? Mà cái ngọn rất hay bị hỏng, Hay bị chậm. hay bị chậm. Kia có làm được không? Hả? Kia có được không? Bảo Huân đi làm. Hôm nào được nhiều nhiều nhá. Cái nghề đi bất thình lình rượu rất là không nhiều mà mày cái biết uống mấy nhỉ? Nào gặp phải hai uống rượu cái gì anh tôi gọi đi bất thình lình gặp công an nó bộ sự quả đấy hỏng ăn kẹo Nhất thì lại đi nước chè. mày để gặp phải thằng cái không rượu. Mày tay phết. Chiều đi ở mấy giờ đi? 4-5 giờ đi thôi. Không, tí đấy. Mấy tháng rồi. Gần Tết rồi. Mày đi qua đây. Trên sọ. Chưa anh bảo chú rồi bọn anh bảo Đây, cái nọ. Đánh. Qua đây thì Hàng quả. đọc thế còn là cái bền. ui, chạy á. Cái mùa này em chạy khoảng từ sáng đến tối. Thằng kia chạy cả đêm. Quanh năm ngày tháng. Hai thằng đệ. Công nghiệp Chạy từ sáng đến tối mà phải nói con là về lần chạy từ sáng đến tối. là bên chạy motor bên quản lý Tháo tháo ra xử lý. Bây giờ chạy được. quanh như đồ sẵn cái gì là bên kia Về đó. Từ sáng đến tối. ví dụ như chú làm này cái này cần này hoặc là bọn nào làm xưởng cái gì nó nên dùng cho gia đình mình dùng cái này thì không được. Đấy. Không được. Gia đình được. Gia đình dùng cũng được nhưng mà ít khi sử dụng hết. Em chưa đo con này nó là bao nhiêu watt. Đo xem nó là bao nhiêu watt. Tại vì con này của em chạy chip điện cực kỳ luôn. Thì tăng lên tối. 200W. 200W thì là 140W. Vẫn nhẹ hơn nhưng mà là chẳng đâu có mua 20.000 cái tao lại lấy 20.000 công nó về giá 25 hoặc 30.000 cái tao lấy về tao lại chạy bình thường mà. Đấy thì đón cháu về rồi. Lấy về lại tủ Yến ơi. À vâng vâng. Ông có về tối lên rồi. Đón cả thằng con đi chơi với nhau.